Kênh Hồ Sơ TV xin chào quý vị và các bạn. Tình hình kinh tế xã hội Việt Nam năm 2023 tiếp tục xu hướng phục hồi, kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát trong tầm kiểm soát, các cân đối lớn được đảm bảo, nhiều kết quả quan trọng trên các lĩnh vực đạt được mục tiêu đề ra và tiếp tục là điểm sáng về kinh tế trong khu vực và trên thế giới. Chúng ta định vị Việt Nam trên bản đồ kinh tế thế giới thế nào? Chứ không nên so những thành tựu hôm nay với quá khứ, để từ đó có đột phá về tư duy, hoàn thiện thể chế cho đất nước phát triển thịnh vượng. Tăng trưởng năm 2023 đạt 5,05% dù chưa đạt mục tiêu đề ra, nhưng cũng thuộc nhóm các nước có tốc độ tăng trưởng cao nhất thế giới và khu vực. Tăng trưởng được thúc đẩy sẽ củng cố, tăng cường quy mô, tiềm lực và vị thế của nền kinh tế. Thực tế là trong quá trình thực hiện đường lối đổi mới, nhiều chủ trương, chính sách đã liên tục được điều chỉnh, ban hành đáp ứng yêu cầu phát triển đất nước và đã đạt được những thành tựu quan trọng. Tuy nhiên, do là nền kinh tế chuyển đổi và mô hình phát triển nên khi ban hành chủ trương, quyết sách hiếm khi có sự đột phá mà phải rất thận trọng, mò mẫm theo kiểu giò đá qua sông, vừa thực hiện vừa điều chỉnh. Cho nên, trong không ít trường hợp, không ít chủ trương, chính sách về cơ bản mang tính tình thế, chật ở đâu nới ở đó và chật đến đâu cơi nơi đến đó. Nhìn vào bảng biểu đồ trong hình, khán giả kênh Hồ Sơ TV có thể thấy ngành nông, lâm nghiệp và thủy sản đạt 3,83%. Ngành công nghiệp và xây dựng đạt 3,74%. Ngành cao nhất và kéo GDP lên trong năm qua là ngành dịch vụ 6,82%. Điều đó chứng tỏ văn hóa làm dịch vụ của Việt Nam đang dần thay đổi và có những bước tiến tốt đẹp đến công chúng thế giới. Do đó, về cơ cấu GDP trong năm 2023, ngành nông, lâm nghiệp và thủy sản chiếm 11,96%. Ngành công nghiệp và xây dựng chiếm 37,12%. Như đã nói lúc trước, ngành dịch vụ đã kéo GDP năm qua lên vì thế nó chiếm 42,54%. Còn các loại thuế sản phẩm trừ trợ cấp sản phẩm chiếm 8,38%. Giờ xin mời khán giả kênh Hồ Sơ TV đi vào chi tiết, bên cạnh đó các bạn hãy ấn like và đăng ký kênh Hồ Sơ TV để nhận các video mới nhất. Về sản xuất nông nghiệp trong năm 2023, chúng ta đi vào mặt trồng trọt. Về năng suất lúa, đạt 61 tạ trên 1 hecta, tăng 1 tạ trên 1 hecta so với năm 2022. Về sản lượng lúa, đạt 43,5 triệu tấn, tăng 1,9% so với năm 2022. Về quá trình gieo trồng lúa và hoa màu, cụ thể như sau. Về gieo trồng ngô đạt 885,4 nghìn hecta giảm 0,2% so với năm 2022. Về gieo trồng khoai lang đạt 80,0 nghìn hecta giảm 7,2% so với năm trước. Về gieo trồng lạc đạt 153,0 nghìn hecta giảm 4,0% so với năm 2022. Về gieo trồng đậu tương đạt 30,1 nghìn hecta giảm 7,0% so với năm trước. Về gieo trồng rau và đậu đạt 999,0 nghìn hecta tăng 1,1% so với năm 2022. Còn về sản lượng gia súc, gia cầm cuối tháng 12 năm 2023 so với cùng thời điểm năm trước. Về số lượng trâu giảm 1%, số lượng bò tăng 0,5%, số lượng lợn tăng 4,2%. Số lượng gia cầm tăng 3,3% so với năm 2022. Về mặt lâm nghiệp, năm 2023 diện tích rừng trồng mới tập trung đạt 298,2 nghìn hecta, giảm 2,7% so với năm 2022. Còn về sản lượng gỗ khai thác được 20,8 triệu khối, tăng 2,8% so với năm trước. Còn về sản lượng thủy sản trong năm 2023, đạt 9.312,3 nghìn tấn, tăng 2,2% so với năm 2022. Trong đó, nuôi trồng 5.455,8 nghìn tấn, tăng 4,2% và khai thác được 3.856,5 nghìn tấn, giảm 0,5% so với năm trước. Về sản xuất công nghiệp trong năm 2023, chúng ta nhìn vào tốc độ tăng giá trị tăng thêm ngành công nghiệp, tăng 3,02% toàn ngành so với năm trước. Cụ thể, khai khoáng giảm 3,17%, chế biến chế tạo tăng 3,62%, sản xuất và phân phối điện tăng 3,79%. Còn về cung cấp nước, quản lý và xử lý rác thải, nước thải tăng 5,18%. Về tốc độ tăng, giảm một số sản phẩm công nghiệp chủ yếu so với năm trước, như sau. Đường kính tăng 30,9%, phân hỗn hợp NPK tăng 18,6%, thép cán tăng 12,7%, thuốc lá điếu 10,1%, xe máy giảm 12,6%, ô tô giảm 12,3%.
Còn về tình hình đăng ký doanh nghiệp năm 2023 so với năm 2022. Cụ thể là, con số doanh nghiệp thành lập mới là 159.294 doanh nghiệp, tăng 7,2% so với năm trước. Các doanh nghiệp quay trở lại hoạt động là 58.412 doanh nghiệp, giảm 2,4% so với năm 2022. Doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động là 154.540 doanh nghiệp, tăng 24,0% so với năm trước. Còn về doanh nghiệp giải thể là 13.038 doanh nghiệp, giảm 3,1% so với năm 2022. Có thể nói năm 2023 là một năm rất khó khăn đối với Việt Nam nói riêng, và thế giới nói chung. Thời kỳ hậu Covid-19 và ảnh hưởng của những cuộc xung đột trên thế giới đã ảnh hưởng đến nền kinh tế một cách trầm trọng. Nếu bạn thấy video này trình bày dễ hiểu, đẹp mắt và mang lại nhiều kiến thức thì hãy chia sẻ, bình luận, ấn thích và bấm đăng ký kênh Hồ Sơ TV để nhận những video mới nhất. Về hoạt động dịch vụ trong năm 2023, đó là ở mảng tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng. Cụ thể như sau, bán lẻ hàng hóa đạt 4.858,6 nghìn tỷ đồng, tăng 8,6% so với năm 2022. Dịch vụ lưu trú, ăn uống đạt 673,5 nghìn tỷ đồng, tăng 14,7% so với năm trước. Về du lịch lữ hành đạt 37,8 nghìn tỷ đồng, tăng 52,5% so với năm 2022. Dịch vụ khác đạt 661,9 nghìn tỷ đồng, tăng 10,4% so với năm trước. Tổng số đạt 6.231,8 nghìn tỷ đồng, tăng 9,6%. Có thể nói mảng này hồi phục rất tốt sau Covid-19 và cũng có thể khẳng định văn hóa du lịch của chúng ta đang có những bước tiến nhất định. Còn về hoạt động vận tải hành khách và hàng hóa, số liệu cụ thể như sau. Vận tải hành khách, về vận chuyển đạt 4.679,3 triệu lượt khách, tăng 12,3%. Luân chuyển 246,8 tỷ khách, km, tăng 24,2%. Đó là vận tải hành khách, còn bên vận tải hàng hóa, vận chuyển đạt 2.344,3 triệu tấn, tăng 15,4% so với năm 2022, luân chuyển 489,7 tỷ tấn, km, tăng 10,8% so với năm trước. Còn về khách quốc tế đến với Việt Nam đạt 12.602,4 nghìn lượt người, tăng 3,4 lần so với năm 2022. Số liệu cụ thể như sau, đi bằng đường hàng không đạt 10.950,5 nghìn lượt người, gấp 3,3 lần so với năm trước, đường bộ đạt 1.525,8 nghìn lượt người, gấp 4,0 lần so với năm 2022, đi bằng đường biển đạt 126,1 nghìn lượt người, gấp 40,2 lần so với năm trước. Một con số hồi phục sau Covid-19 rất tuyệt vời, phải không, thưa quý khán giả Hồ Sơ TV? Nếu phân chia theo vùng lãnh thổ thì số lượt người đến Việt Nam như sau, châu Á 9.781,2 nghìn lượt người, châu Âu 1.459,2 nghìn lượt người, châu Mỹ 903,8 nghìn lượt người, châu Úc 428,1 nghìn lượt người và châu Phi là 30,1 nghìn lượt người. Trong lĩnh vực hoạt động đầu tư năm 2023, có số liệu như trên bảng thống kê, vốn đầu tư thực hiện toàn xã hội năm 2023, tổng số 3.423,5 nghìn tỷ đồng, tăng 6,2%. Trong đó, vốn nhà nước là 953,6 nghìn tỷ đồng, tăng 14,6%. Vốn ngoài nhà nước đạt 1.919,7 nghìn tỷ đồng, tăng 2,7%. Vốn FDI đạt 550,2 nghìn tỷ đồng, tăng 5,4%. Vốn đầu tư nước ngoài vào Việt Nam từ 1 tháng 1 đến 20 tháng 12 năm 2023, tổng vốn đăng ký đạt 36,61 tỷ đô la, tăng 32,1% so với năm 2022. Tổng vốn thực hiện là 23,18 tỷ đô la, tăng 3,5% so với năm trước. Trong lĩnh vực xuất nhập khẩu hàng hóa năm 2023, có số liệu như sau. Xuất khẩu 355,5 tỷ đô la, giảm 4,4%. Nhập khẩu 327,5 tỷ đô la, giảm 8,9%. Tỷ lệ xuất siêu đạt 28,0 tỷ đô la. Còn về chỉ số giá, có số liệu như trên hình. Tháng 12 năm 2023 tăng 100,12% so với tháng trước cùng năm. Tháng 12 năm 2023 tăng 103,58% so với tháng 12 năm 2022. Bình quân năm 2023 tăng 103,25% so với năm 2022. Còn về chỉ số giá vàng,
bình quân năm 2023 tăng 104,16% so với năm trước. Về chỉ số giá đô la Mỹ bình quân năm 2023 tăng 101,86% so với năm 2022. Chúng ta sang một số vấn đề về xã hội năm 2023. Nổi bật là về dân số, lao động, việc làm. Theo Tổng cục Thống kê, dân số Việt Nam đạt 100,3 triệu người, trong đó, tỷ số giới tính của trẻ em mới sinh như sau, cứ 112 bé trai có 100 bé gái, tỷ lệ khá cân đối phải không? Có lẽ xã hội hiện đại họ không phân biệt nam và nữ như xã hội phong kiến trước đây. Về công ăn việc làm thì lao động có việc làm đạt 51,3 triệu người, tỷ lệ thất nghiệp trong độ tuổi lao động là 2,28%, tỷ lệ thiếu việc làm trong độ tuổi lao động là 2,01%, còn thu nhập bình quân tháng của lao động là 7,1 triệu đồng một tháng. Về các dịch bệnh và ngộ độc thực phẩm, thì trong năm 2023 sốt xuất huyết có đến 163,9 nghìn trường hợp và có 41 người tử vong. Về bệnh tay chân miệng thì có 170,2 nghìn trường hợp và có 31 người tử vong. Về ngộ độc thực phẩm có 103 vụ tương ứng với 1.819 người bị ngộ độc. Về tai nạn giao thông từ ít nghiêm trọng trở lên, thì số vụ tai nạn đã đạt đến con số 9.904 vụ, bình quân một ngày có 27 vụ. Và tổng số người chết là 7.311 người, bình quân một ngày có 20 người chết. Còn số người bị thương là 5.741 người và bình quân một ngày có 16 người. Như vậy là kênh Hồ Sơ TV đã tổng kết số liệu về tình hình kinh tế xã hội năm 2023 cho quý vị và các bạn. Rất mong quý khán giả luôn ủng hộ kênh Hồ Sơ TV bằng cách chia sẻ, bình luận, ấn thích và bấm đăng ký kênh Hồ Sơ TV. Kênh xin chân thành cảm ơn bạn. Và bây giờ chúng ta chuyển sang các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội năm 2024 đã được thông qua tại kỳ họp thứ 6, Quốc hội khóa 15. Về tốc độ tăng trưởng GDP, kế hoạch dự kiến từ 6 đến 6,5%. Còn về GDP bình quân đầu người, kế hoạch dự kiến khoảng từ 4.700 đến 4.730 đô la Mỹ. Về tỷ trọng công nghiệp chế biến, chế tạo trong GDP kế hoạch đề ra là trong khoảng từ 24,1 đến 24,2%. Còn về kế hoạch tốc độ tăng chỉ số giá tiêu dùng, viết tắt tiếng Anh là CPI, bình quân từ 4 đến 4,5%. Sang đến tốc độ năng suất lao động xã hội bình quân kế hoạch từ 4,8 đến 5,3%. Còn về tỷ trọng lao động nông nghiệp trong tổng lao động xã hội dự kiến đạt 26,5%. Về tỷ lệ lao động qua đào tạo kế hoạch đề ra khoảng 69%. Trong đó tỷ lệ lao động qua đào tạo có văn bằng chứng chỉ kế hoạch đề ra từ 28 đến 28,5%. Và cố gắng giảm tỷ lệ thất nghiệp ở khu vực thành thị xuống dưới 4%. Còn về tỷ lệ hộ nghèo theo chuẩn đa chiều, kế hoạch đề ra là giảm trên 1%. Về ngành y thì cố gắng đạt kế hoạch 10.000 dân có khoảng 13,5 bác sĩ, số giường bệnh trên 10.000 dân có khoảng 32,5 giường bệnh. Và ngành bảo hiểm thì đặt ra kế hoạch tỷ lệ tham gia bảo hiểm y tế là 94,1% dân số. Về kế hoạch đặt ra cho tỷ lệ thu gom và xử lý chất thải rắn sinh hoạt đô thị bảo đảm tiêu chuẩn, quy chuẩn là 95%. Và kế hoạch cuối cùng đề ra là tỷ lệ khu công nghiệp, khu chế xuất đang hoạt động, có hệ thống xử lý nước thải tập trung đạt tiêu chuẩn môi trường là 92%. Như vậy là kênh Hồ Sơ TV đã tổng kết xong kế hoạch về các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội năm 2024 đã được thông qua tại kỳ họp thứ 6, Quốc hội khóa 15 diễn ra từ cuối tháng 10 đến tháng 11 năm 2023. Nếu quý vị và các bạn thấy video này đặc sắc, diễn giải dễ hiểu và mang lại nhiều kiến thức cũng như thông tin thì tiếc gì một like. Quý vị và các bạn hãy chia sẻ, bình luận, ấn thích và bấm đăng ký kênh Hồ Sơ TV để nhận những video mới nhất. Kênh xin chân thành cảm ơn bạn. Chào thân ái.